Em có một mối tình 3 năm. 3 năm? Dạ. Là yêu năm 18 tuổi. Ủa, 17 tuổi. 17 tuổi yêu rồi. Tại vì yêu tới 20 chia tay hả? Tới 20 chia tay và người đó lấy chồng tới bây giờ là 1 năm. Nhưng mà yêu bạn gái đó bằng tuổi không, hơn tuổi? Người đó lớn hơn em. Lớn hơn nhiêu? Lớn hơn 13 tuổi. Lớn hơn 13 tuổi. Lớn 13 tuổi mà sao để tao đi lấy chồng rồi? Nói chung thì người ta không có muốn cưới mình á, thì mình làm nhiều vô. À, tao không muốn cưới à? Ủa sao mà cái gu em cũng nặng quá hả? Dạ, em tên là Văn Thị Mỹ Huyền, nickname của em là Jerry. Em sinh 2001. Quê của em là ở Long An nhưng mà em sống ở Hồ Chí Minh được 5 năm rồi ạ. Quê Long An là cùng quê đó. Dạ, dạ. Long An là ở đâu? Dạ, Cần Đước ạ. Cần Đước hả? À không, Cần Đước thì hơi xa, nó không có gần. Ngọc Lan là Đức Hòa, Đức Huệ. Dạ, con là Đức Hòa, Đức Huệ. Rồi, mời nhà trai. Dạ em xin tự giới thiệu, em chào chú Quyền Anh với chị Ngọc Lan. Em đến từ Bến Tre, em 21 tuổi. 21 tuổi hả? Dạ. Ồ, trẻ dữ vậy? Dạ. Là sinh năm 2000. 2000. Quá trẻ Em luôn. hiện tại đang làm quản lý khách sạn. Quản lý của khách sạn. An Khánh, Ở đâu? Bến Tre. Ở Bến Tre luôn. Bến Tre luôn. Cha, hai bạn này về địa hình thì nó hơi trắc trở chút xíu ha. Nhưng mà thôi không sao, để cái chuyện đó chút nữa chúng ta nói tiếp. Bây giờ thì chắc sẽ phải hỏi một chút xíu về cái ưu điểm cũng như nhược điểm của em đi. Công việc của em á là ca sĩ tự do và làm idol livestream. Nên là ưu điểm của em là em hát giỏi Hát rất giỏi. và nhảy được. Và tính em vui tính và cũng dễ hòa đồng. Với lại tính em thích sạch sẽ. Rồi còn nhược điểm? Nhược điểm của em là em rất là nhạy cảm nè, dễ vui, dễ buồn. Với lại là em đi tới đâu là hay bỏ quên đồ đó. Hồi nãy bạn nói á là bạn là ca sĩ. Dạ, em vẫn học thanh nhạc và vừa đi hát. Vậy bây giờ mình có thể mình trổ tài một đoạn nào đó để cho mọi người được nghe không? Dạ được ạ. Sau đây em xin hát một đoạn bài Mặt trời của em của Phương Ly ạ. Mặt trời kia dù ở đâu, dù ngày trôi nhanh hay rất lâu, dù là mình xa cách nhau, anh sang ấy vẫn là như thế. Vậy mà sau khi không có anh, đoạn đường nào em đi cũng vắng tanh. Thời gian ơi xin hãy trôi nhanh để được lại ở bên anh. Đôi mình yêu nhau từ khi anh hứa với em rằng mỗi chiều khi trời nhá nhem, anh lặng thầm và đi theo em, cùng em qua con đường tối đen. Đèn đường khuya dù không sáng lên, đừng là nhé có anh như mặt trời dịu em. Giờ thì cứ thế, người thì cứ thế cuốn lấy nhau. Em đâu hay nếu mai này mây trời giang tay che mất anh mình xa vời. Điều gì muốn đến giờ thì sẽ đến thôi. Em luôn tin phía sau cần ngủ mê anh sẽ về. Em cảm ơn mọi người ạ. Hay quá. Em trai nghe thấy hát là thấy cười tươi rồi. Được rồi đó. Dạ. Phải rồi đó. Khoái. Tức quá, cái trend này thì phải coi mới được. Mình ưu điểm thế nào, khuyết điểm thế nào nói cho nhà gái nghe đi. Ưu điểm của em thì nói chung thì thích đi phượt. Ưu điểm thích đi phượt. Ưu điểm cái gì á, mình làm tốt trong cuộc sống cái gì nè? Mình giỏi về cái gì? Giỏi về công việc. Công việc. Dạ. Là quản lý khách sạn đó hả? Quản lý khách sạn. Khách sạn được khoảng nhiêu phòng? Khách sạn hơi nhiều phòng, khoảng 60. 60. Vậy là giỏi rồi đó. Vậy là quản lý được. Khách sạn nào vậy cưng? Khách sạn An Khánh chị. Khách sạn An Khánh hả? Bến Tre xa lắm. Bến Tre ngay qua trạm thu phí á. Chị hay đi Bến Tre lắm. Dạ. Hôm nào mà con thấy chị Ngọc Lan mà vô phòng với ai chụp hình nha gửi. Trời ơi, người ta hay đi Bến Tre là người ta tính xin deal để giảm giá phòng, người ta về người ta ở, người ta đi công tác, tự nhiên kêu kỳ cục quá. Con có cái tật xấu gì không? Đặt sau em thì không có. Không có hả? Không. Trời ơi, hoàn hảo luôn hả em? Hảo Nói luôn chung mà. thì tánh em thì công việc thì hơi nóng tính chút. Hơi nóng tính chút hả? Dạ. Có mấy mối tình rồi? Em có một mối tình 3 năm. 3 năm? Dạ. Là yêu năm Yêu năm 18 tuổi. Ủa 17 tuổi. 17 tuổi yêu rồi. Tại vì Yêu tới 20 chia tay hả? Tới 20 chia tay và người đó lấy chồng tới bây giờ là 1 năm. Nhưng mà yêu bạn gái đó bằng tuổi không, hơn tuổi? Người đó lớn hơn em. Lớn hơn nhiêu? Lớn hơn 13 tuổi. Lớn hơn 13 tuổi.
Lớn 13 tuổi mà sao để tôi đi lấy chồng rồi. Nói chung thì người ta không có muốn cưới mình á, thì mình làm nhiều vô. Tao không muốn cưới à. Ủa sao mà cái gu em cũng mặn quá hả? Nói chung là duyên nợ mà, nhiều khi mình tuổi tác không quan trọng đâu anh. Nhiều khi là mình đến với nhau được là mình thấy hạnh phúc rồi. Nhưng mà giờ em, cái cảm giác của em thích yêu người lớn tuổi hay sao? Em thì thích một cô gái giống như kiểu chững chạc, không thích trẻ con lắm. Thích một người chững chạc, mình có chững chạc không? Để qua coi ngoại hình coi có chững chạc không đã nha. Tao quản lý 60 phòng là dữ lắm nha. Đi ai vô tao chụp hình liền đó. Chững chạc thiệt. Chững chạc mà. Dạ chào chị. Nói chung là gương mặt rất là đàn ông. Mặt lẽ có xương xương là đàn ông xương. Còn mặt mà không có xương như vậy là baby nè. Còn mặt mà không có xương như vậy là baby nè. Là không có chững chạc á. Sao giờ gu mình nào giờ là gu chững chạc lớn tuổi mà bây giờ bên kia em bé bên kia là hơi nhỏ đó, vừa nhỏ con mà vừa nhỏ tuổi nữa. Cái đó đâu sao đâu chị, cái đó về quan trọng là hai người có thương nhau không thôi. Lại giờ mình đổi gu luôn. Bên kia gì, bên kia nhiêu, năm mấy? Bên kia 201. 201 hả? 201. Ôi trẻ dữ vậy. Ngọc Lan 8 mấy? Ngọc Lan 8 mấy? Tóm lắm. Rồi người ta trẻ con quá rồi có chịu được không? Được chị. Thiệt không? Thiệt. Trời ơi thấy cười không hả? Dễ thương. Có muốn qua bển coi 2001 sao trời. Trời ơi sao. Qua bên đó có một điều rất là đặc biệt mà nãy giờ con ém lại con tính hỏi mà chưa hỏi đó. Cứ ở đây đi. Để tôi qua đó một mình được rồi. Tôi khám điện thổ. Trời đất ơi. Kiếm người yêu mà ở một chó. Không biết hỏi sao luôn. 201 hả? Dạ. Trời ơi, xém bằng con tôi. Mấy mối tình rồi? Dạ 2 ạ. Người yêu thứ nhất con làm cái gì? Dạ người yêu thứ nhất con là người Hàn Quốc ạ. Người Hàn Quốc? Dạ. Nhiêu tuổi? Dạ 26 tuổi ạ. Rồi người thứ hai bao nhiêu nữa? Người thứ hai là 24 tuổi. Hai người đó yêu lâu không con? Dạ một người 6 tháng, một người 4 tháng. Trời đất ơi. Sao chia tay con? Dạ người thứ nhất là tại vì anh đó ảnh về Seoul, ảnh muốn con đi theo nhưng mà lúc đó mẹ con nói là con còn trẻ quá nên mẹ con không cho đi nên quyết định chia tay. Đúng Còn rồi. người thứ hai là do không hợp nên chia tay ạ. Thật ra hai mối tình này nó không phải là hai mối tình, nó những mối tình bồng bột đó mà. Dạ. Ha? Thành ra có con chó này bầu bạn nó cũng vui đúng không con? Mình giới thiệu sơ về bạn chó đó đi. Bạn đó dễ thương lắm từ nãy giờ. Dạ đây là bé Bông ạ. Bé Bông được 1 tháng 10 ngày rồi ạ. Con rất là thương nó, là ở nhà chỉ có con với nó thôi nhưng mà con đi đâu á con quan tâm nó tại vì nó con để ở nhà là nó sẽ la sùm. Thôi chú qua bên đây. Qua bên đi là. Ê, nói Từ vui từ. chứ thật ra mấy đứa nhỏ. Từ từ cảm nhận nha. Nãy giờ thì hai đứa dễ thương lắm. Thật ra mấy đứa còn quá trẻ, quá nhỏ trong tình yêu đi. Bây giờ thì mình nói chút xíu về người yêu lý tưởng con đi. Con muốn người yêu lý tưởng thế nào? Thì con muốn người yêu cũng đơn giản lắm, từng 1m6 trở lên thôi. Bên đây để ướm coi bên đây Mấy 57 ạ. có 1m57 rồi con ơi. Nó cài cũng chịu được. Trời, có 3 phân nữa ăn thua gì đâu. Dạ. Không, bạn bên kia rất là dễ thương nha con. Dạ. Có con bông cũng dễ thương nữa. Ngoài cái chiều cao lý tưởng là 1m6 rồi còn có những cái mẫu hình đó như thế nào nữa không? Mẫu hình thì không có cần thiết đâu, nhưng mà biết quan tâm, biết chia sẻ những công việc nhiều khi áp lực thôi, hiểu mình là được. Giờ sao con có cái mẫu hình lý tưởng nào để mà mình kết đôi không? Con thích một bạn trai cũng thích nghệ thuật, nói nhiều và đặc biệt nếu biết chơi đàn thì càng tốt. Cái thứ hai nữa là con thích một con trai cao, trắng, tại vì đó con quen Hàn Quốc. Chết rồi. Ê, trắng thì Đoạn trường. trắng thì cũng dễ con ơi, không sao đâu. Đây dân Bình Đại Bến Tre. Đơn giản lắm. Cao thì có cao. Con chỉ đứng tầm dưới nách thôi hoặc là hơn nách xíu. Con thích vị trí vậy đó hả? Gu con cũng lạ lắm. Nhưng mà con ơi, Dạ. mình hai bạn trai trước là trắng hết rồi đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Với lại hình mẫu lý tưởng của con là giống với chú Kim Bum. Tại vì con thích Hàn Quốc ạ. Với lại con cũng biết nói một chút tiếng Hàn.
Thật ra là cô nói cho con nghe là cuộc Dạ. sống của chúng ta nó muôn màu muôn vẻ. Dạ. Mình phải có nhiều màu sắc để mà cho cái cuộc đời của mình đó nó tươi, nó vui. Nên là hồi bữa giờ là con trắng không à. Giờ Nên giờ chuyển thôi qua con đen đi điểm con. thêm một vài điểm đen đi, cho nó có nhiều màu sắc, nó đa dạng. Nhị nâu xíu cũng được. Nâu, đúng, nâu. Cái này nâu dữ lắm. Có đâu. Nâu là có nâu. Con gái ơi, trời ơi, Dạ. tại sao con thích con chó màu đen? Cho chú hay quá. Bởi vì á, là lúc con mua á là mấy con chó kia nó hết rồi, nó chị đó chỉ còn đúng màu đen, bắt buộc con phải mua. Rồi cuối cùng bắt buộc con phải mua, cuối cùng con cũng thích con bông. Dạ, chó nhưng mà chó với người nó khác nhau chú ơi. Nếu con người mà đen giống như nó thì thành châu Phi rồi chú, phải là Châu Phi thì cũng có cái hay lắm nha. Đặc sắc lắm nha, không phải giỡn đâu. nhưng mà con cũng không thích châu Phi, tại vì nếu mà châu Phi đối với con là con như là tí hon, người ta như khủng lồ vậy đó. Thì nó dưới nách một chút, Thôi nhưng con không thích. con rướng rướng lên thì nó cũng tới. Nhưng mà người châu Phi là cái gì cũng to hết á, con không thích. Thôi được rồi ha. Bây giờ mở cái rào ra, hai đứa nhỏ nói chuyện nhau nha. Đừng để con bông nó xen vô chuyện hai đứa. Nó ngủ. Hả? Nó ngủ Nó từ đầu để buổi cho tới nó cuối ngủ. buổi. Rồi, mở rào. Thôi, hai đứa nhỏ nó cùng hệ nhau nói chuyện nó hợp hơn nè. Để tặng nha. Ôi trời. Kiểu dừa Dạ em bánh cảm tre. ơn ạ. Em chào anh, 안녕하세요. 저는 예리입니다. Chào anh, em tên là, nickname em là Yedi, nhưng mà tên trong em tên Huyền. Nhưng mà em thích người ta gọi em là Yedi, cứ kêu em là Yedi là được. Là gì con? Là cái nickname của con, cái tên. Mà Nó có ý nghĩa gì không? có nghĩa gì không? Yedi là dễ thương. À, dễ thương. Rồi con thấy Ok. bên kia có Jerry không? Con không biết. À, con chưa biết hả? Cái nước da cỡ này nó được chưa con? Dạ tạm được. Ừ, vậy được rồi đó con. Anh có nói nhiều không ạ? Cũng hay nói nhiều. Anh có gia trưởng không ạ? Không, Em không thích con trai gia trưởng. anh không có gia trưởng. Anh có thích nghệ thuật không ạ? Cũng thích. Thích gì hát biểu diễn liền. Nghệ thuật là hát nè, diễn xuất nè. Anh thì thích hát nhạc, rap. Lúc trước anh cũng có. À, em cũng hát rap được ạ. Nào, Tự tin lên con ơi. tự tin lên coi nào. Dạ. Cuộc sống em đây chỉ toàn màu đen trước khi có anh ở bên cạnh. Bao nhiêu sóng gió, bao nhiêu gian nan chỉ mình em thấu trong đêm lạnh. Và ngày anh đến như một tia nắng đã làm tim em chợt rung động. Anh mang yêu thương dung đắp cho em, ngỡ rằng em lấy lại sức sống. Hạnh phúc em trao anh giơ tay với em, mong tình mình nó lâu dài. Vẫn cứ mơ mộng con đường sau này sẽ chỉ có ta, chẳng có ai. Chẳng ai xen vào làm kẻ thứ ba, chẳng ai trở thành một kẻ ngu ngốc. Chẳng ai có thể làm tim anh lay để gọi khiến em phải bật khóc. Quen nhau qua mạng xã hội, quan tâm chỉ bằng cách nhắn tin. Không ở bên nhau làm sao em biết liệu rằng anh có thật lòng mình. Em không quan trọng về phản cách, em chỉ để ý đến anh thôi. Chỉ mong anh là một con người tốt, không đẩy em về nơi tăm tối. Con đường em đi ngập tràn. Quên rồi. Quên đã. Cái bài đó thường thường hát được lắm. Đọc rap giống như cả bài với cô. Đúng rồi đó, nãy giờ con không biết cái đó là rap luôn Cái á. bài đó Con là đường Đây nè, đây đi nè, đây nè, nó con tối. coi nè. Nhưng mà con có thuộc ạ. Con phải nhìn Kể điện một thoại đoạn mới nào hát thôi. được. Vậy đi chuyển con bông cho. Qua đây. Nhưng mà con không có điện thoại, con không thuộc. Kể nó một đoạn nào đó cũng được. Nào, quan trọng là phong cách thôi. Chờ chút xíu cho cô chủ đi kiếm bồn con. Chờ chút xíu cho cô chủ đi kiếm bồn con. Để con nhớ lời á. Giờ mình làm được gì để mà chứng minh, xong thì làm thế nào cho ta đứng hình. Chắc là cầm là điện thoại trong thì hiện đại, nhưng mà hai điện có cho bạn nhưng không ai điện lại. Thôi được rồi chú. Yeah. Thấy chưa? Thấy chưa? Nếu mà rap tiếng Hàn được không? Dạ được ạ. Thử liền. Thôi mình hát đi chú, đừng Ừ, rap chú. hồi hát tiếng Hàn đứng lên biểu diễn Dạ, luôn. dạ. Đây. Đây. Trời Con ơi. mệt con bông nó lắm rồi đó. Bông. 네가 앞에 왔잖아 내가요 기억잖아 너의 있을란 뭐를 해줘 say yeah say yeah 나를 부르게 내게 가고 있나봐 내 모래 하나만 주면 love it's true. Ok. Dạ, cảm ơn chú. Rồi. Thôi bây giờ hai đứa trò chuyện đi nào.
Dạ. Quan điểm về tình yêu của mỗi đứa. Quan điểm của em là em thích một chàng trai luôn chia sẻ, quan tâm. Và em không thích một chàng trai suốt ngày chỉ tới ngày công việc mà không quan tâm bạn gái, bởi vì bạn trai lúc trước của em là khá giống như vậy và em không cảm thấy được sự quan tâm, nên là em muốn những người sau này em gặp thì sẽ không như vậy. Cái đó thì anh dư sức đủ. Thời gian anh nhiều mà. Dạ. Nếu như mà em cảm thấy quen thì khoảng bao lâu mình tiến tới được? Em nghĩ là khoảng 3 năm, 4 năm, 4 năm. 4 năm. 4 năm là lúc đó con 24 tuổi đúng không? Dạ đúng rồi. Với lại em yêu thì yêu nhưng mà cũng muốn tập trung làm việc với lại phát triển sự nghiệp. Tại vì ước mơ của con là làm nghệ thuật. Nếu mà yêu xa gì được không con trai? Dạ được anh. Nói với bạn gái đi. Được yêu là xa được thì như cần thế cái nào? gì? Ừ. Thì em muốn anh 1 tháng anh lên đây bao nhiêu đi làm? Dạ 1 tháng 1 lần cũng được. Nhiều hơn được không? Cái đó thì phải sắp xếp thời gian ạ. Tại vì em cũng khá bận. Nếu được thì 2 lần, 3 lần. Hỏi có em về Bến Tre không? Hỏi em có thích về Bến Tre không? Không, em thích Cần Thơ. Mặc dù em biết là Bến Tre cũng rất là đẹp, nhưng mà em miền Tây là em thích Cần Thơ, Bạc Liêu. Nhưng mà thôi cũng được, Bến Tre cũng chấp nhận. Cô trả ăn bông cho con. Nãy giờ thấy cảm giác con tim của mình nó làm sao rồi? Đập mạnh. Hả? Đập mạnh. Đập mạnh hả? Cái phái không? Phái rồi. Phải. Lần đầu tiên mình gặp nhau mình phải có một cái chất xúc tác. Dạ. Một cái nắm tay để da chạm da. Dạ, Nên dạ. coi là nó có luồng điện nào nó chạy trong người hay không. Dạ. Gửi cái bông cho cô Lan cái đi con. Gửi cái nữa đi con. Trời ơi. Đi lấy chồng kìa. Rồi, bây giờ nè, mình tới mình nắm Nhìn tay đi. bạn gái ha. Rồi mình nói những cái gì cảm xúc từ bạn gái, rồi mình mong muốn điều gì bạn gái đó. Giờ 1, 2, 3. Nhìn thẳng vô mắt. Em thấy tay anh sao? Làm gì nắm, anh cứ... Em không biết nữa, em thấy bình thường. Bình thường. Tay êm không? Tay của anh nó hơi bị chai á. Đâu, giặt ra coi. Nè, nó bị chai. Có nó bị chai. Mà không sao, quan trọng là nó có ấm áp để con có thể nương tựa được hay không. Dạ nó ấm. Thôi được rồi, về vị trí đi. Biết rằng là trong trái tim con bây giờ đập rất là mạnh luôn, đúng không? Thôi mình cứ quyết định theo trái tim của mình thôi. Còn chuyện gì nó đến ha. Hãy suy nghĩ thật kỹ và sẽ quyết định sau 3 tiếng đếm của ông Mai và bà Mối. 1, 2, 3. Hết thời gian. Rồi. Trời, nó tháo luôn cái nút mà thấy chưa? Nó bấm nó tháo luôn nút luôn. Nó hồi hộp quá. Thật ra đó, mình không có trách gì bạn gái cả. Chú biết ngay từ đầu rồi là con chưa thấy gì rung động đúng không? Không, dạ. Bình Đó thường. phải tại vì con chưa thấy ảnh nhiệt tình. Tại vì con thích con trai nói nhiều với lại nhiệt tình với vui vẻ. Mà con thấy ảnh cứ kiểu mà sợ. Anh hiền quá. Hy vọng rằng chúng ta sẽ là những người bạn thật tốt với nhau nha. Dạ. Cảm ơn hai con đã tham gia chương trình. Ngày xưa em cũng hay lăng nhăng, bây giờ em không lăng nhăng nữa. Bây giờ em lo em lấy vợ, bố mẹ em hối em nhiều quá. Thầy ơi thầy, nhưng mà hôm nay thầy đi đến đây là có học trò thầy đi theo không thầy? Còn có 2 đồng nghiệp của em ở ngồi dưới này chị ơi. Bây giờ thầy. Xin chào quý vị khán giả. Chào anh Quyền Linh. Chào anh. Anh ngồi. Anh tên là gì? Em tên đầy đủ là Nguyễn Anh Tuấn ạ. Nguyễn Anh Tuấn. Dạ. Vâng. Rồi, anh chào xíu con người kia tên gì? Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra phía trước. Em xin chào chị Cát Tường, em chào anh Quyền Linh và em chào các bạn khán giả của trường hôm nay ạ. Chào bạn, bạn tên là gì? Dạ, em tên là Hiệp ạ. Hiện tại em đang làm nhân sự trong công ty May ở quận 12 ạ. Rồi anh ơi, anh bao nhiêu tuổi, làm việc ở đâu vậy? Khai sinh là em sinh năm 1982. Nhưng thực ra ngoài đời của em là sinh năm 81. Em hay trêu đùa với học sinh là thầy phải khai trong giấy khai sinh là sinh năm 81 là bởi vì hồi xưa thầy cũng giống như các con, mài đúng quần 12 năm thì phải học phổ thông giống các con. 1 năm thầy phải ở lại lớp 1 nó là 13 năm. 3 năm thầy ôn thi đại học nữa là bao nhiêu ạ? Là 16 năm, 4 năm thầy học trên giảng đường Đại học Vinh của Nghệ An nữa là 20 năm. Bây giờ thầy 34 tuổi. Bây giờ cuối cùng là thầy đang dạy học phải không? Dạ đúng rồi. Trời ơi, nhờ thầy vắn tắt giùm em tí xíu à. Dạ. Nãy giờ bạn cảm giác thấy như thế nào?
Dạ, em thấy anh này hơi nói nhiều tí. Nói nhiều. Dạ, nhưng mà cũng dễ thương. Dễ thương hả? Dễ thương chỗ nào? Qua cái cách nói chuyện anh này cũng hài hước. Thầy nhưng mà vui tính như vậy sinh viên mừng lắm. Hình như cái ưu điểm của bạn là kiên nhẫn đúng không? Dạ em thì nói chung là có quyết tâm cao và kiên nhẫn trong mọi tình huống. Chứ còn nãy giờ tôi thấy tôi mệt rồi đó, tôi không có đủ kiên nhẫn rồi đó. Vậy còn khuyết điểm của mình là gì? Em thì khuyết điểm em thì hơi nóng tính. Nóng tính. Dạ. Thầy dạy ở thành phố Hồ Chí Minh lâu chưa? Khoảng 8 năm rồi ạ. 8 năm rồi. Dạ. Thầy dạy cấp mấy? Ngày xưa thì em dạy cấp 3, sau đó em bây giờ mới chuyển xuống cấp 2 ạ. Rồi chừng nào thầy xuống cấp 1? Không, cấp 1 chắc là em không đủ. Dạ, chào chị. Em ngưỡng mộ thầy quá, em không thể chịu đựng nổi. Đáng lẽ là chưa có tới cái giờ quay mặt này em phải qua quay mặt thầy. Dạ, thầy chị. học thì cũng ở lại ngâm mà thầy dạy thầy cũng bị tụt thấp. Đó có cái lý do của nó vì Dạ. tính em thật quá mà người ta nói thật thà thì ăn cháo mà bố láo thì ăn cơm. Em không có là đúng. Thế thầy ăn cơm hay ăn cháo? Em ăn cháo. Vậy hôm nay thầy đến đây là quyết chí lấy vợ hay sao thầy? Dạ đúng là bố mẹ em hối em nhiều quá nên em Bố mẹ hối chứ thầy chưa muốn hả? không cũng muốn đó. Dạ cảm ơn thầy. Cảm. Trời ơi trời. Mặt cũng dễ thương mà sao ngộ vậy ta? Chi ngộ. Ngộ. Tao rất ấn tượng đó. Vậy giờ mình có đặt ra cái chuẩn cái người đàn ông mình muốn là như thế nào không? Dạ em thì muốn cái người đó là mạnh mẽ tí, biết quan tâm, chăm sóc. Nói chung là nhường nhịn em tí, bởi vì cái tính em hơi nóng, nhưng những lúc em nóng thì anh đó hơi dịu một tí là được rồi chị. Rồi có cái điểm nào mà bạn không thích về người đàn ông của mình? Dạ em không thích là nói nhiều. Bởi vì dạ, bởi vì em thì cái tính em ít nói, em cũng không muốn nói nhiều. Mà nói nhiều thì em nổi điên lên em cũng nói nhiều luôn là chết. Nãy giờ nổi điên chưa? Dạ chưa, đang kiềm chế. Đang kiềm chế hả? Dạ. Bên đây ta đang kiềm chế đó nha thầy ơi. Anh có biết ưu điểm của anh là gì không? Ưu điểm của em thì cũng ít thôi, cũng chịu thương, chịu khó, em có trách nhiệm với gia đình. Em chỉ có lấy ưu điểm thôi. Dạ. Không, không có khuyết điểm hả? Khuyết điểm thì nhiều, có cả trang 2-3 trang giấy cũng có. Tự ái là cái khuyết điểm lớn nhất của em á. Còn khuyết điểm gì nữa? Nói một vài khuyết điểm nữa coi. Để em nhớ lại coi, nhiều lắm mà em nhớ không nổi. Ngày xưa em cũng hay lăng nhăng, bây giờ em không lăng nhăng nữa. Bây giờ em lo em lấy vợ, bố mẹ em hối em nhiều quá. Thầy ơi thầy, nhưng mà hôm nay thầy đi đến đây là có học trò thầy đi theo không thầy? Còn có 2 đồng nghiệp của em ở ngồi dưới nè chị ơi. Bây giờ nè, thì cảm nhận thế nào về anh chàng bên kia? Em chưa thấy mặt nhưng mà em cảm nhận anh này Dễ thương lắm á, có dạ chuyện. chắc dễ thương lắm đấy. Nhưng mà hơi lăng nhăng tí thôi. Dạ không sao gì em Sao chị. ở trường anh có dễ thương, có vui vậy không vậy? Em cảm nhận là sau bao nhiêu năm công tác thì anh Tuấn là một người sống rất là có trách nhiệm, nhiệt tình trong công việc. Anh nói nhiều nhưng mà thật ra không phải như vậy đâu. Anh sống rất là biết quan tâm đến mọi người. Dạ. Nhưng mà ở trường có ai để ý anh Tuấn không? Dạ, thầy Tuấn thì được rất là nhiều học sinh thương yêu, cũng giống như là đồng nghiệp cũng là thương yêu và giúp đỡ rất là nhiều. Cảm ơn chị. Chị thấy cô này như thế nào? Có hợp với thầy Tuấn không? Dạ, bản thân Quỳnh cảm nhận á, Tuấn thì Quỳnh thấy chị bên này á, làm nhân sự thì mình nghĩ là chị cũng tâm lý và cũng là một người có trách nhiệm, cũng đạo đức giống như những gì mà Tuấn đề ra, thì Quỳnh nghĩ là Tuấn cứ thử nhìn mặt rồi Tuấn quyết định là việc của Tuấn. Rồi, cảm ơn chị. Bây giờ trước khi xem mặt á, tôi cũng có một vài điều nói với thầy. Tiếp xúc với thầy á, luôn tạo cái niềm vui cho người đối diện. Tôi nam mà tôi còn cảm giác như vậy. Nhưng mà mình hạn chế những cái gì quá thật đi. Đôi khi nó thật, nó trần trụi quá, nó cũng không hay. Không phải không hay mà nó hại đến bản thân mình. Thầy biết không? Dạ biết. Thầy biết hại rồi sao thầy còn nói chi hoài vậy? Đôi khi là có tài có tật của thầy ha. Dạ. Rồi, ok, mình sẽ kéo và màn lên. nếu mà không có nhờ chị ở dưới nói á thì là nãy giờ chị cũng đang hoang mang lắm. Chị không biết có nên mai mối cho em cái người thầy ngồi bên kia không. Nhưng mà khi nghe đồng nghiệp của thầy Tuấn đây nói thì mình cũng phần nào thôi mình phải coi lại ha. Nhiều khi chỉ là vài câu xã giao thì mình cũng chưa thể nào nhận định một con người được. Có thể bên ngoài thầy vậy nhưng bên trong thầy cũng yếu đuối, thầy cũng khao khát tình yêu lắm. Bây giờ mình coi mặt nha. Rồi kéo màn lên. Ngâm cứu chị. Ngâm cứu. Chúng ta có 2 phút gặp nhau để nói chuyện thầy ha. 2 phút bắt đầu. Dạ, em chào anh ạ. Đầu tiên anh cảm nhận về em như thế nào? Cũng thấy cũng bình thường. Dạ, cũng bình thường
Tiêu chuẩn về người bạn gái của anh như vậy, anh thấy em có cái tiêu chuẩn gì nằm ở trong đó hay không á? Cũng được 80%. Bạn cảm nhận mình thế nào? Anh hả? Cũng đẹp trai, cũng dễ thương. Cảm ơn. Xin lỗi khán giả nha, trong trường học sinh là chào bằng câu chúng con kính chào thầy Tuấn, hot boy đẹp trai xì tin cute. Em chỉ nói giỡn thôi chứ không phải ý. Thôi 2 phút hết rồi con chuồng này. Chưa, mới có 1 phút người ta nói giờ anh nói đi. Em nói nãy giờ á. Không nói gì cổ thôi, nói riêng gì cổ thôi. Lấy nhau về làm gì rồi á, tiền bạc ai giữ thì nói hết luôn đi. Lấy nhau về rồi sẽ đẻ con. Rồi tiền bạc thì ai giữ thì không quan trọng. Quan trọng là lúc bố mẹ ốm đau, chồng mình cũng phải có ít tiền mà mình đi thăm bố mẹ. Lương em bây giờ làm 5 triệu, em đưa 3 triệu thôi, còn 2 triệu để em xài. Không có đưa là được rồi anh. Anh nhìn thẳng vô mắt cổ anh nói tiếng thử anh yêu em thử có được không? Xin lỗi anh Linh, cái câu này em chưa nói với ai bao giờ anh Linh ơi. Nói thử rồi làm cái cảm giác sao? Nói thử thôi. 2, 3. Thôi mình thích bạn đi, đổi đi chứ anh yêu em nó nghe nó kỳ lắm. Thôi anh Linh ơi, hết rồi đây. Như anh gặp em anh khóc hay sao? Nói nhiều lắm mà sao cuối cùng cái chuyện giờ ta cho nói không chịu nói vậy trời. Không phải, chị vẫn không hiểu. Em thực ra là em rất ít nói. Người khác khui ra thì em nói được. Bây giờ chúng ta có 3 tiếng đếm để quyết định. Suy nghĩ kỹ và quyết định có đồng ý nhấn nút để hẹn hò với nhau hay không. 1. Từ đợi xíu. Suy nghĩ thật kỹ xem có đồng ý để quyết định nhấn nút để hẹn hò với nhau hay không. Nhấn nút có nghĩa là đồng ý, mà không nhấn nút là không đồng ý. 2. 3. Hết thời gian. Hết thời gian. Lý do tại sao thầy không đồng ý hẹn hò với bạn nữ bên kia? Em nhìn thấy thích thì em với nhấn nút rồi. Mà em nhìn nó cũng không thích lắm nên là... Tại sao không thích lắm? Lý do tại sao người ta dễ thương vậy mà? Thì dễ thương là một chuyện, phải nhìn mới thích với sáp vào nhau được chứ không thích sáp vào nhau khó chịu lắm. Thế còn bạn, tại sao bạn lại không đồng ý nhấn nút chọn thầy? Dạ bởi vì em thấy giữa tính cách của em với thầy không có hợp với em, nên em cũng hy vọng là ảnh cũng giống như là người bạn vậy đó. Dù sao thì chương trình cũng chúc hai bạn sẽ tìm thấy được hạnh phúc của mình ở đâu đó trong nay mai. Chúc anh nhiều sức khỏe. Cảm rất mong được gặp chưa lại. bắt tay anh mà chưa cảm ơn anh cái này. Bây giờ mới được có điều kiện sẽ cảm ơn. Rồi, cảm ơn chúng ta còn nhiều dịp để nói chuyện nữa. Ha, tôi rất muốn gặp anh để nói chuyện nhiều hơn. Chương trình mà em cảm ơn anh Bình Minh và chị Cát Tường nhiều. Đã xong rồi cái tự nhiên một cơn gió độc thổi qua là dính luôn vậy đó. Chắc cũng hy vọng như vậy chị ạ. Nhưng mà rất là có duyên, mặc dù ít nói nhưng mà rất là duyên, đã lòng nhau thôi ha. Nhưng vấn đề ở đây là cô này có hơi khó tính một chút xíu, có hay xét nét, hay bắt lỗi người khác nữa. Thì bạn có ngại chuyện đó không? Chắc nếu mà bạn ấy bắt lỗi thì chắc bắt lỗi em rất ít đấy. Hả? Chào anh Quỳnh Linh và chị Cát Tường. Mời bạn ngồi. Dạ vâng. Bạn tên là gì? Dạ em tên là Nguyễn Văn Hải ạ. Năm nay 28 tuổi, hiện là em đang công tác tại ngân hàng OCB Phương Đông ạ. Ngân hàng Phương Đông. Dạ. Bạn làm chuyên về gì? Em làm chuyên về tín dụng doanh nghiệp ạ. Tín dụng doanh nghiệp tức là cho doanh nghiệp vay vốn. Đúng rồi ạ. Dạ. Quê bạn ở đâu? Dạ quê em ở Thanh Hóa. Rồi, cảm ơn bạn. Và mời bạn nữ của chúng ta bước ra phía trước. Em chào chị Cát Tường ạ, em chào quý vị khán giả. Chào bạn. Em tên là gì? Quỳnh Linh. Em tên là Diệu ạ. Em Diệu. 23 tuổi. Diệu hiện giờ đang làm công việc gì? Dạ em là nhân viên kinh doanh ạ. Nhưng mà lý do tại sao em đến với chương trình? Em muốn tìm một người bạn trai. Thế từ trước tới giờ là mình không có bạn trai? Dạ có. Mình chia tay bao lâu rồi? Dạ 2 năm rồi ạ. Tại sao 2 năm mình không tìm được? Lý do tại sao mình ê sắc ế? Có thể là em hay xét nét, rồi với lại em hay để ý để em moi móc cái tật xấu của người ta. Trời đất ơi. Trời đất ơi, chi vậy? Sao bạn? Bạn thấy sao? Nói chung là cũng hơi gay go go. Hơi gay go chút. Tính bạn như thế nào? Tính em thì thẳng thắn, người cởi mở với bạn bè, hoạt động trong công việc. Có hay moi móc cái xấu của bạn bè không?
Dạ không, cái xấu nó thì tự họ biết, họ suy nghĩ, họ điều chỉnh lại do chính bạn đó thôi, chứ mình không có soi mói gì hết. Bạn có đặt ra cái mẫu người, cái chuẩn của bạn như thế nào không? Ngoại hình thì em thích người cao ráo, đô con một tí, bụng bự. Hả? Cái gì em? Bụng bự. Tại sao vậy? Sao thích người bụng bự? Nhìn nó cảm giác nó ấm áp rồi. Trời đất ơi, cái vụ này lạ nữa à. Bên đó bụng bự không anh Linh? Hả? Ồ, bữa nay sao mình gặp Hơi toàn bự là rồi. Mà nghe này lạ, cho bụng bự hơi ấm áp chút xíu. Nhưng mà bên đó có bụng có bự không? Bự. Thiệt không? Bên đây đô, bụng bự. Nãy giờ là bên kia đưa ra cái tiêu chuẩn gì rồi? Bạn thấy như thế nào? Chắc cũng đáp ứng được 7 đến 80% anh ạ. 7-80% ha. Wow. Bạn cao ráo hả bạn? Dạ em cao 1m76 ạ. À, quá tốt. Mình có nhận thấy khuyết điểm của mình là gì chưa? Dạ, khuyết điểm của em là hơi nhút nhát và cũng nói chung là cũng hơi ít nói xíu. Không sao, đàn ông mà ít nói là tốt. Bạn làm ngân hàng thì ở trong ngân hàng nhiều cô gái xinh lắm. Dạ vâng, hiện tại thì bên chỗ em thì cũng có rất chi là nhiều chị em rất chi là xinh. Nhưng mà do đáng tiếc là các chị em cũng có gia đình hết thôi, thì mình không đụng chạm được cái gì nữa. không đụng chạm gì được hết hả? Hàng có người sở hữu hết rồi anh. Thế bạn có cái tài năng, cái năng khiếu gì không? Dạ sở trường em cũng không có sở trường gì nhiều chị ơi. Thế rồi mình gặp cái người đối tượng mình, nếu mình thích rồi lát mở màn lên mình thích cái bạn gái này rồi mình tỏ tình sao, mình bật xi nhan đèn đỏ cho người ta biết làm sao? Thì chắc là đá nông nheo một cái chị ạ. Đá nông nheo hả? Đâu đá sao đá coi thử rồi. Đâu? Dạ chị. Đâu đá đi. Thôi. Đá một cái vậy thôi hả? Vâng. Đá nhiều cái. Đá sao hồi rồi cái tự nhiên một cơn gió độc thổi qua là dính luôn vậy đó. Đó. Chắc cũng hy vọng như vậy chị ạ. À, nhưng mà rất là có duyên, mặc dù ít nói nhưng mà rất là duyên, đá lông nheo thôi ha. Dạ. Những cái vấn đề ở đây là cô này cũng hơi khó tính một chút xíu, có hay xét nét hay bắt lỗi người khác nữa. Thì bạn có ngại chuyện đó không? Chắc nếu mà bạn ấy bắt lỗi thì chắc cũng bắt lỗi em rất ít lắm. Hả? Cũng ít khi được bắt lỗi được em lắm á. Sao vậy? Cái nơi em lòn lách giỏi. Cái nơi bắt. À, thế là mình lòn lách giỏi thôi chứ không phải là mình không có lỗi đúng không? Đúng rồi, ai cũng có lỗi hết chị ạ. À, có nghĩa là trước mặt là mình cứ là hoàn thiện, sau lưng là mình có quyền có lỗi. Lỗi không ý em nói không phải là có lỗi, nhưng mà đôi khi anh em đi chơi bời thì cũng đừng có thổ lộ gì nhiều chứ bạn. Chơi bời đâu? Chơi bời gì? Đi nhậu hoặc đi hát karaoke hoặc đi đâu đó uống cà phê đấy, tật xấu là mấy anh em ngồi chơi với nhau tâm sự với nhau, đừng có tâm sự với các chị em phụ nữ là được rồi. Đúng rồi, không cho biết vậy thôi, đi nhậu biết rằng nhằn mệt lắm. Đúng rồi. Có chung thủy không? Dạ có, em thì xác định cái giờ này. Mấy vợ mấy bồ? Một bồ thì không có biết nhưng mà một vợ thôi. À, mấy con? Dạ không, chắc cũng đến 2 con. 2 con ha, một vợ 2 con, không có lăng nhăng nha. Dạ. Anh cũng dễ thương lắm em, nhưng mà em bớt xuống đi nha. Hello. Chào anh. Cái gì anh thấy cũng được chứ, trầm tính thẳng thắn thật tình, nhưng mà cái ý mà gọi là hay soi mói tật xấu người khác á, anh thấy cái này nó hơi kỳ kỳ á. Mình bỏ bớt đi. Hả? Bởi vì ai cũng có cái xấu chứ á. Bạn nói thẳng quá đó, nhiều khi mình cũng góp ý mé mé thôi. Được không? Dạ. Vậy thì đỡ hơn. Mình phải thay đổi một tí, mình phải nhẹ nhàng. Cái đó là được rồi. Tôi nghĩ như đó là được rồi. Không, đó những góp ý của anh Linh là rất chân thành đó. Mình nhẹ nhàng, dễ chịu chút xíu thì mình sẽ thấy hạnh phúc. Rồi chúng ta sẽ có 2 phút để gặp nhau. Kéo màn lên. Khó chịu như chị là ở một mình nha. 2 phút dành cho hai bạn, bắt đầu. Chào anh. Em có điều gì muốn hỏi anh không? Lúc nãy anh có nói là anh luồn lách giỏi. Không, ý lòn lách là tức là trong công việc thể nào ít khi đôi khi là anh em đi chơi về thì đừng khai báo gì với vợ con ấy. Đôi khi thì mình đi chơi về khuya xíu mà vợ cằn nhằn nói anh còn Linh nói cằn nhằn, đúng rồi, cái đó là đúng chính xác, anh công nhận điều đó. Sao em có muốn hỏi điều gì anh nữa không? Sao anh không hỏi em? Thì anh không hỏi em mong muốn người như thế nào? Em mong muốn người như thế nào? Như anh được không hay là đòi hỏi cao hơn? Nhưng mà giờ á, anh làm ngân hàng đó, tiền ai giữ? Thì chắc chắn thì cho vợ giữ không nổi thì chắc là gửi kiệm. Hồi nãy anh nói là anh luồn lách giỏi nên là em không có tin cái khoản này. Không phải là luồn lách giỏi, ý em nói là bạn hay soi mói về cái điểm yếu hoặc là điểm tật xấu của đối phương hoặc là một ai đó, đúng không? Thì cái đó là ý mình không phải là luồn lách giỏi, mà cái vấn đề là mình nói là ít để cho đối phương thấy những cái điểm yếu của mình,
Đấy, ý mình là trong lòng mình nói là như vậy chứ không phải là mình không có cái suy nghĩ sâu xa gì như luồn lách cái này cái kia đâu. Rồi, cuối cùng là bạn cảm nhận người bạn gái ngồi phía trước mặt mình là người thấy như thế nào? Cảm thấy bạn là một người rất chi là truyền thống. Có hợp với mong muốn của bạn không? Dạ có, em thì cũng muốn tìm một người phụ nữ rất là kiềm đạm, hiền lành, biết lo cho cuộc sống gia đình. Cũng chỉ mong muốn vậy thôi, cũng không đòi hỏi gì. Không thấy bạn nam là thật tình đấy, ưng cái bụng rồi đấy. Bạn nữ thì sao bạn? Ảnh không được sâu sắc như là em mong đợi. Anh thấy anh ấy cũng sâu sắc đấy chứ. Anh muốn tiến đến một cái gì xa hơn đấy. Em phải suy nghĩ cho kỹ. Rồi, hết giờ. Đó cũng chỉ là những trao đổi ở những cái nhìn đầu tiên. Và quan trọng là chúng ta hãy chậm lại. Anh nghĩ đây cũng là một người đàn ông của gia đình đấy mà. Suy nghĩ thật kỹ, chúng ta có 3 tiếng đếm. 1 2 3. Hết giờ. Mời bạn. Mình nghe có 2 thì mình đã nghe bạn trai đã bấm nút rồi. Bạn gái thì vẫn bảo lưu cái ý kiến của mình lúc nãy. Bạn cảm nhận như thế nào về người bạn trai mà bạn lại không nhấn nút? Bạn không có đồng cảm với anh ấy ở cái điểm nào? Chắc có lẽ là tại vì em cảm xúc em chưa có. không có nên là em đang cố tìm ra cái mà em không hài lòng của anh ấy, chứ thật sự là anh ấy không có cái gì mà Chứ là chưa rung động con tim của mình. Dạ đúng rồi. Bạn trai thì sao? Dạ thì cái đó là cái quyết định của bạn ấy thôi, chứ cũng không ai là do em cũng muốn hướng tới một cái gì đó thực sự hơn, chứ không phải là sống kiểu sống ảo không này cái kia nữa. Về phía tôi thì tôi cảm nhận bạn như vậy. Mình mà tôi nghĩ rằng anh Quyền Linh cũng cảm nhận như vậy. Có nghĩa là thấy sự chân thật của bạn và cái sự mong muốn tìm đến một cái hạnh phúc của bạn. Cảm ơn hai bạn rất là nhiều. Cũng về quê chơi xong Rồi lấy vợ? Không, em đã lấy đâu. Chưa lấy? Em chưa mà. Dục quá mà về quê không lấy luôn? Dục. Em có cái dịp đó em về quê cũng Tết này anh này. Tết này em về quê thế là làm trang trại, nuôi heo, nuôi gà, làm trang trại với bố mẹ thế là dịch bệnh lớn. Thời lúc đó là cái dịch lớn đấy là khó khăn lắm. Thế là ở trong này cũng ít liên lạc, em cũng ít liên lạc, tự nhiên lâu xa mặt cách lòng. Thì chia tay. Dạ chia tay. Còn mối tình gần đấy nhất thì qua đứa em là giới thiệu. Thì em cũng có cũng ở quận 7 này luôn, cũng ở gần đây luôn. Thế em cũng đưa đến về nhà anh chị giới thiệu anh chị xem mặt xem mũi đâu cũng được một tháng. Một tháng thế là người ta bảo không hợp. Thế là cũng chia tay cho đến bây giờ. Cũng long đong quá hả? Bây giờ em muốn có một người vợ như thế nào? Về ngoại hình em chỉ về tấm, chứ em không có quan trọng về ngoại hình. Ngoại hình được nhìn được là được thôi, chứ còn em quan trọng về cái nội tâm hơn, về cái phẩm chất con người, đẹp nét hơn. Em đơn giản vậy thôi. Đơn giản vậy thôi hả? Nhưng ngoại hình thì chắc chắn là bên kia là ok rồi. Thế anh nói vậy em cũng mừng. Đẹp nết là sao? Bây giờ như thế nào là đẹp nết nè theo anh? Đẹp nết thì nào thấy cái nết mới thấy đẹp hay không? Giờ chưa thấy cái nết chưa biết. Chào chị. Giờ thấy cái nết làm sao là thấy đẹp? Anh muốn cái nết làm sao nè, để em biết. Muốn mạnh mẽ, thẳng thắn, hay là yếu đuối mong manh, hay là nói chung là người phụ nữ mà có thể mạnh miệng để bảo vệ cho gia đình. Trong gia đình mà bị hiếp là ra rồi hay là anh muốn người nương tựa? Không, em nghĩ là em cần một người phụ nữ của gia đình, chứ em không có thích một người tóc vàng tóc khỏe hay là nhí nhảnh gì đấy, em không thích. Bây giờ tóc vàng á nó là người ta style, người ta trẻ, người ta mà một thời trang. Chào cô gái của chúng ta, mời cô gái ngồi. Chúng ta chỉ cách nhau một cái hàng rào thôi, cách nhau cái dậu mồng tơi xanh rờn ha. Bây giờ mình nói lớn lên để hai bên cùng nghe, cùng cảm nhận chút xíu mình gặp nhau nha. Mời nhà trai. Em xin tự giới thiệu là em là em chào anh Quyền Linh. Chào em. Thì Ngọc Lan. Dạ. Em chào quý khán giả. Em xin tự giới thiệu em là Nguyễn Hồng Phượng. Em quê quán là Nghệ An. Cái gì? Nguyễn Hồng Phượng. Nguyễn Hồng Phượng hả? Dạ. Trời, đàn ông mà tên phụ nữ quá vậy ta. Dạ cái đó là bố mẹ đặt. À vậy hả? Nguyễn Hồng Phượng chắc là xưa bố mẹ thích con gái nè, đặt tên trước luôn nè. Không, chắc là sanh ra trong mùa hè, mùa phượng hồng đó. Nguyễn Hồng Phượng. Rồi, sao Phượng? Dạ em sinh ra ở Nghệ An mà bây giờ em đang công tác và làm việc tại quận 7.
Thành phố Hồ Chí Minh. Phượng làm gì Phượng? Em làm bên ngành cơ khí đóng tàu. Hồng Phượng làm cơ khí đóng tàu. Hồng Phượng nhiêu tuổi, sinh năm mấy? Dạ em sinh năm 1983. 83. Tuổi hợi. Hồng Phượng sinh 83, làm nghề đóng cơ khí đóng tàu ở Hà Tĩnh, giờ làm quận 7. Xin giới thiệu nhà gái. Rồi bây giờ nhà gái giới thiệu cho nhà trai nghe nè. Dạ, lời đầu tiên thì em xin gửi lời chào đến anh Quyền Linh và chị Ngọc Lan ạ. Chào em. Em tên là Nguyễn Thu Hương. Em sinh năm 1984 và hiện em sống và làm việc tại quận Gò Vấp. Dạ, mình làm công việc gì Hương hả? Dạ, hiện tại thì em làm quản lý nhà và phòng trọ cho thuê. Dạ. Và mình sống ở đâu? Mình sống ở Gò Vấp hả? Dạ, em sống ở Gò Vấp luôn ạ. Dạ. Nhưng mà cái đó là phòng trọ mình làm cho người khác hay là phòng trọ của mình hả Hương? Dạ, em thì cho bố mẹ em. Thế là mình làm cho gia đình đó. Dạ. Có bao nhiêu phòng trọ? Dạ, có có 13 phòng trọ và mấy nhà cho thuê thôi ạ. Bữa nào tôi lên tôi thuê phòng coi. Anh thì free. Free luôn phải không? Được. Rồi, Hồng Phượng thân mến, bây giờ Hồng Phượng nói chút xíu về ưu điểm khuyết điểm của mình cho nhà gái nghe đi. Em thì có cái khuyết điểm trước đi. Khuyết điểm có hút thuốc, có thuốc. biết nhậu và nhút nhát rụt rè được đám đông, nhất là trước bạn gái. Hút thuốc nhiều không? Dạ cũng 2-3 ngày một gói. Đề nghị nhà trai nói lớn lên, nhà gái Hút bên đây thuốc. không nghe ạ. 2-3 ngày gói. Nhậu nhiều không? Đôi của em cũng khoảng 4-5 lon vậy đó. Trời ơi, hút thuốc rồi nhậu nữa. Cái này là cái nhược điểm hơi lớn đó nha. Dạ. Mình có ưu điểm gì để bù đắp lại cái nhược điểm đó không? Em thật thà. Thật thà. Vui vẻ hòa đồng với bạn bè. Hãy giúp đỡ người khác. Ta uống không hết mình uống phụ đúng không? Không. Được có 4-5 lon thì làm sao phụ được anh ai. Nghệ An rồi mình vô đây mình sống với ai? Em vào đây trước thì sống với chị gái, em gái. Và sau này em ở riêng. Tức là giờ mình thuê phòng trọ, dạ. ở trọ riêng. Dạ. Rồi mình làm cơ khí đó là làm sao, cụ thể là làm sao? Em là thử hàn vỏ của con tàu. Ví dụ như mình làm con tàu mình đóng các phần, mình ráp các phần lại, em là thợ hàn. Thợ hàn đó đúng không? Dạ. Rồi thợ hàn cơ khí đó. Đó là sơ nét về nhà trai. Chào nhà gái. Dạ, em chào anh ạ. Thế bà chủ nhà trọ. Bà chủ này chắc nhiều người trọ lắm á. Sao nè? Ưu điểm khuyết điểm gì nói cho nhà trai tôi biết coi. Ưu điểm của em á là vui vẻ, hòa đồng và trong mọi cuộc đi chơi thì em có thể là làm khuấy động một cái không khí đang lắng xuống lên để mọi người cảm thấy như là cái không khí nó sẽ vui hơn. Còn cái điểm của em là đôi khi gặp cái người mà em cảm thấy thích ấy, thì em sẽ nhút nhát và em sẽ run lẩy bẩy. Trời ơi, vậy đó hả? Để một chút nữa mở rào ra mà thấy run lẩy bẩy là biết thích rồi đó. Hay là em làm cho ta run lẩy bẩy đó? Em run lẩy bẩy nãy giờ đó. Dễ thương. Còn gì nữa không nè? Em thì em lên đây thì em mong muốn là tìm cho ba mẹ em một chàng rể. Thì em cũng không có phải là yêu cầu gì nhiều, tại vì em cũng không xinh đẹp và cũng không phải là tài năng lắm. Thì em cũng chỉ muốn là người đó là có công việc ổn định và biết quan tâm gia đình, lo lắng cho em. Yên tâm, với em thì em chỉ cần nhìn thôi người ta đã lo rồi. Lật đật lo liền. Lo liền. Nếu như mà em mà có được như anh nói thì lâu nay em đâu có ế. Không ế. Ủa gì nói ra là lâu nay ế? Dạ. Bao nhiêu mối tình rồi mà ế? Chưa có mối tình nào hả? Không, em có rồi. Nhưng mà kiểu như là em cảm thấy như là nó không hợp với em. Và cái người đầu tiên mà em lấy làm chồng năm em 19 tuổi thì người đó đi với Tiểu Tam gọi gì? Bạn gái đó. Thì có nghĩa là lấy nhau rồi. Thì khi đó em có bầu thì em gặp thì hai người đó dạng như em có xô xát một chút thì đẩy em thì em bị sảy mất đứa đầu tiên. Và cho đến bây giờ thì em vẫn chưa có đứa nào. Nói chung là em cảm thấy như là tự nhiên em bị ám ảnh á. Xong rồi em không có muốn dạng như là quen một người con trai. Em giống như em bị mất niềm tin ạ.
là từ đó tới nay em không có. Em có, và cái người thứ hai thì cũng không hợp, mà người thứ ba thì giống như là người đó người ta rất là lo lắng cho em. Thì em thấy một cô bạn đó thì em coi như một người chị gái của em, và người đó thì ví dụ như là em quen anh đó tại thấy lo lắng cho em quá thì sẽ ghen tị, xong rồi thí dụ ngồi thí dụ như ấy là sẽ nói là cái con này nó lợi dụng mày tiền bạc thôi, có nghĩa là nói với anh đó. Còn nói với em là giống như chị dạng quen cho vui vậy đó, qua đường thì em tự nhiên là hai đứa gây một sự hiểu lầm và mâu thuẫn, hai đứa cãi nhau đến độ mà không thể hàn gắn được, và từ đó là em ế cho đến bây giờ. Em lập gia đình năm bao nhiêu tuổi? Em năm 19 tuổi. Được bao nhiêu năm? Em ở được mấy tháng thôi thì em mất cái bầu, nên là em ly dị luôn. Không, khi em cưới thì nhà em tổ chức đám cưới rất là hoành tráng nhưng không có đăng ký kết hôn. Cho nên em vẫn là người độc thân, đúng không ạ? Trời, cuộc đời cũng xui xẻo quá em hả? Vâng. Cô gái này rất là mạnh mẽ nha. 19 tuổi mà đã lỡ con đòn rồi mà không có đăng ký kết hôn luôn. Đó. Em nghe hoàn cảnh bên chưa? Em nghe rồi, em thấy cũng buồn. Thấy buồn đúng không? Thực ra cô gái bên kia rất là gọi là ấn tượng đó nha, dễ ấn tượng lắm á. Còn mình sao? Em thì cũng trải qua 3-4 mối tình. 3-4 mối tình rồi. Mối tình dài nhất của em là cũng được 2 năm, hơn 2 năm. Rồi cũng do cái lúc đó thì cũng do công việc nó ít, rồi chính tỷ bố mẹ cũng dục lấy vợ, về quê lấy vợ nữa, nên em cũng về quê chơi xong rồi lấy vợ. Không, em đã lấy đâu. Chưa lấy. Em chưa mà. Dục quá mà về quê không lấy luôn. Dục. Em có cái dịp đó em về quê cũng Tết này anh này. Tết này em về quê thế là làm trang trại, nuôi heo, nuôi gà, làm trang trại với bố mẹ, thế là dịch bệnh lợn. Thời lúc đó là cái dịch lợn đấy là khó khăn lắm. Thế là ở trong này cũng ít liên lạc, em cũng ít liên lạc, thế là tự nhiên lâu xa mặt cách lòng thì chia tay. Dạ, chia tay. Còn mối tình gần đấy nhất thì qua đứa em là giới thiệu, thì em cũng có cũng ở quận 7 này luôn, cũng ở gần đây luôn. Thế em cũng đưa đến về nhà anh chị, giới thiệu cho anh chị xem mặt xem mũi, rồi đâu cũng được một tháng. Một tháng thế là người ta bảo không hợp, thế là cũng chia tay cho đến bây giờ. Cũng long đong quá hả? Bây giờ em muốn có một người vợ như thế nào? Về ngoại hình em chỉ về tấm, chứ em không có quan trọng về ngoại hình. Ngoại hình được, nhìn được là được thôi, chứ còn em quan trọng về cái nội tâm hơn, về cái phẩm chất con người, đẹp nét hơn. Em đơn giản vậy thôi. Đơn giản vậy thôi hả? Nhưng ngoại hình thì chắc chắn là bên kia là ok rồi. Thầy anh nói vậy em cũng mừng. Đẹp nết là sao? Bây giờ như thế nào là đẹp nết nè theo anh? Đẹp nết chừng nào thấy cái nết mới thấy đẹp hay không? Giờ chưa thấy cái nết. Chào chưa biết. Chào chị. Giờ thấy cái nết làm sao là thấy đẹp? Anh muốn cái nết làm sao nè, để em biết. Muốn mạnh mẽ, thẳng thắn, hay là yếu đuối mong manh, hay là nói chung là người phụ nữ mà có thể mạnh miệng để bảo vệ cho gia đình, trong gia đình mà biện hiếp là ra rồi đó, hay là anh muốn người nương tựa? Không, em nghĩ là em cần một người phụ nữ của gia đình, chứ em không có thích một người tóc vàng, tóc khỏe hay là nhí nhảnh gì đấy, em không thích. Bây giờ tóc vàng á, nó là người ta style, người ta một thời trang. Tóc nó bị cháy thôi, nắng quá. Chắc nắng quá. Mùa này bị cháy thôi. Em rang nắng lên tóc em nó cháy luôn rồi anh ơi. Đi thu tiền nhà trọ nhiều quá biết không, nên là nó nắng. Người phụ nữ bên đây là lo cho mười mấy phòng trọ được từ cái chia gia đình. Chắc em muốn lên kiểm xin ở phòng quá. Hợp lý. Được. Còn em nè, em muốn một mẫu hình lý tưởng một người chồng tương lai như thế nào? Biết quan tâm em, biết tôn trọng ba mẹ, và kinh tế đủ vững vàng để
cả hai không phải suy nghĩ nhiều. Tại vì người ta nói là tiền không phải tất cả, nhưng mà đôi khi không có tiền thì không, mà khi mình ốm đau bệnh tật không có đủ tiền để mà vào bệnh viện mua thuốc đâu. Tiền không là tất cả, nhưng không có tiền nó mất tất cả. Vất vả thế thôi. Cũng hay. Rồi thật ra tiền thì không biết thế nào cho đủ. Dạ. Ha, vấn đề chỗ là nếu chúng ta yêu thương nhau thì chúng ta thấy đủ, mà không yêu thương nhau mà thấy không đủ, vậy Đúng. thôi. Dạ. Yêu thương nhau thì mấy đi cũng xài cũng đủ hết trơn á. Tôi thấy cái cặp này là bên này là kèo trên bên này về là quán xuyến gia đình Nhà gái quán xuyến gia đình đó. Đúng à. Quán xuyến hết luôn á. Bảo vệ được nha. Thôi em đi với ai em gái? Dạ em đi với em trai và bạn của em ạ. Em trai và bạn. Mời đại diện nhà gái nào. Cứ nói đi em. Em chào hai MC và chào quý vị khán giả, chào đàn trai. Em tên là Mỹ Ngà, là bạn của chị Hương. Thì theo đánh giá mà cá nhân của em á, thì hai anh chị á, là về ngoại hình thì nó đã không tương đồng, và tính cách. Thực sự thì em chơi với chị cũng lâu rồi, em cũng biết tính cách của chị là rất năng động. Anh thì lại thích một người phụ nữ là của gia đình. Cho nên có thể theo ý kiến riêng của em thì có thể hai người nếu mà đã lên chương trình rồi thì có thể cho nhau một cơ hội. Tuy nhiên là em thấy là hai tính cách của hai người là hoàn toàn đã khác nhau. Mà có chung một điểm là đã lên chương trình, nếu như có thể thì cho nhau một cơ hội để tìm hiểu. Nếu như mà sau này cảm thấy hợp thì tiến đến, còn không hợp thì mình có thể dừng lại ở một cái mức độ là bạn bè. Dạ, Chưa chắc, nếu mà thấy không tương đồng thì thôi đừng bấm luôn. Đúng rồi, Dạ. đỡ mất thời gian. Đúng rồi. Dạ. Bởi vì nếu mà không có hợp nhau thì bấm cũng khó lắm. Dạ. Nhưng mà đó là mình là người ngoài, mình nhìn khách quan. Một tí Dạ. nó mở rào, hai anh chị sẽ nhìn nhau kỹ hơn. Dạ em xin cảm ơn ạ. Ok. Cảm ơn nhà Đó, gái. một cái Rất góp ý rõ cũng, ràng. rất là rõ ràng ha. Cảm ơn ý kiến của em. Nhà trai đi với ai? Dạ em đi với em gái và em của em ạ. Dạ. Dạ chào nhà trai ạ. Xin mời đại diện nhà trai mình. Này là ẵm con đi theo không ai lo cho nó hả? Rớt. Rồi. Xin chào chủ kênh Linh và xin chào chị Ngọc Lan. Dạ. Hôm nay em đến đây để cầu vui cho anh trai. Mà sao xúc động à? Xúc động là sao nè em gái? Xin lỗi chương trình, do em gái của chú rể là hơi xúc động một chút, thì em cũng thay mặt bên em là cùng là em họ của chú rể, cùng là quê vào quận 7 sinh sống và làm ăn. Thì hôm nay cũng là chú rể để với hôm nay là anh trai thì cũng tới đây để mong muốn là tìm một nửa cuộc đời của mình. Rất là ý của gia đình họ nhà trai thì rất là muốn là tìm một người phụ nữ để lo lắng cho anh, tại vì anh cũng là đã trên 40 rồi. Nhưng mà khi đã tìm hiểu với nhau thì đến đấy thì cái quan trọng nhất là giữa hai người tìm hiểu với nhau. Còn ở bên phía gia đình thì cũng là một ý kiến để góp vào thôi. Thì cũng làm thay mặt cho họ, cũng thay mặt cho bên họ nhà trai thì em cũng có ý kiến là rất là muốn anh chị là phải đến đây rồi thì phải cho nhau một cái cơ hội để tìm hiểu nhau. Nếu mà chúng ta mà đã tiến tới dài hơn nữa thì nó lại rất là tốt. Còn khi hai bên đã tạo cơ hội cho nhau tìm hiểu cho nhau rồi mà thấy không hợp thì cái đó thì sẽ là do hai bên tìm hiểu nhau. Đó là rất là cũng bên họ nhà trai cũng rất muốn là bên họ nhà gái sẽ tạo điều kiện cho hai bên tìm hiểu nhau, tạo cho nhau một cơ hội. Rồi xin hết. Rồi. Rất là em gái lo lắng cho anh trai quá đúng không? Hay sao? Đúng không em gái? Em có muốn anh lấy vợ sớm không? Muốn hả? Đây là anh thứ mấy của em? Anh thứ tư hả? Nhà em cầm video đi anh hỏi chút xíu nào. Em là nhà em mấy anh chị em? 4 hả? Sao em lo cho anh này nhiều dữ vậy?
Tại ảnh cũng lớn tuổi, với lại ảnh cũng hiền lành lắm, nên thành ra là cũng lo đúng không? Thương quá. Thấy thương thêm em gái lo cho anh trai dễ sợ không? Rồi hôm nay thì ai cũng thấy sự chăm lo của gia đình, lo lắng cho anh trai, rồi hy vọng ngày hôm nay anh trai sẽ có người nắm tay đi về nhà ha. Ok. Rồi bây giờ mình mở rào thôi. Mở rào. Chuyện còn lại là của các bạn. Chúng ta cũng đã nghe người thân góp ý rồi. Còn mình gặp mặt nhau đi. Điều gì đến sẽ đến nào. Bắt đầu đi em. Chào em. Anh có món quà tặng em. Em cảm ơn anh. Đứng đó, đứng đó. Đứng đó cho người ta nói gì. Nghe người ta nói gì. Em cảm ơn anh nhiều lắm nha. Lâu lắm rồi em mới có người con trai tặng hoa cho em á. Đó. Anh cũng lâu lắm rồi mới tặng hoa cho một người con gái. Vâng, vậy thì em có món quà tặng anh. Tuy là nó nhỏ nhưng mà nó có vỏ vậy. Cảm ơn. Cảm ơn em ha. Cái này cái mùi em hay dùng, mà khi nào thì anh ngửi mùi thì anh sẽ nghĩ là em đang ở gần anh. Màu môi của em cũng giống màu hoa hồng đấy. Vậy hả anh? Cảm ơn em ha. Rồi. Mời hai bạn về chỗ. Ghế đi. Em cầm. Tôi cầm. Lần đầu tiên các bạn gặp mặt đó, các bạn cảm nhận về nhau đi. Anh thấy em xinh, dễ thương, người vừa ốm. Người vừa em ốm. Em thấy anh sao? Em hả? Em thấy anh cũng hiền lành. Trời, em nhìn em gái khóc là em biết tình cảm của bạn dành cho anh chắc phải lớn lắm. Tại tình thương trong gia đình mà. Anh có yêu cầu về cái người bạn đời như thế nào thì anh có thể nói cho em biết được không? Anh thì cái vấn đề về cái bạn đời thì anh thật nói là anh quan trọng cái tâm hơn, cái tính, cái tâm hơn. Chứ anh cái vẻ bên ngoài anh là phủ thôi. Tính em thì đôi khi stress thì em hay nổi nóng, mà em nổi nóng thì em hay đi vào một góc để giống như khóc để giải tỏa. Anh nhìn em thì anh thấy em cũng cá tính. Bên ngoài thì mạnh mẽ nhưng bên trong em yếu đuối lắm. Thường là vậy mà. Hầu như phụ nữ ai cũng vậy. Càng mạnh mẽ bề ngoài bao nhiêu thì bên trong càng hay dễ khóc bấy nhiêu. Lúc nãy thì anh nghe em kể cái đời tư của em thì anh thấy buồn cho em, anh chia sẻ. Dạ. Thì anh đến đây thì anh cũng mong là có một cái sự hòa hợp của hai chúng mình, rồi có đến lâu dài với nhau sau này. Anh mong em cho anh một cơ hội để chúng mình có thể tiếp bước lâu dài. Đến đây rồi thì mình cũng cho nhau một cơ hội để tìm hiểu thôi. Thì cũng như em gái em nói đó, thì nếu như mình sẽ tìm hiểu nhau, và nếu được thì mình sẽ đến một cái kết tốt đẹp thôi. Thì em cũng nghĩ là vậy, và em cũng mong là như vậy. Tại vì mình có duyên gặp nhau tại đây rồi. Em muốn một người chồng trong gia đình thế nào hãy nói cho anh ấy biết đi. Em muốn một người quan tâm em, thương em và đừng có lăng nhăng là được. Anh không còn lăng nhăng. Tại vì đến tuổi này thì em cũng không có mong muốn gì hơn, em chỉ cần như thế là đủ rồi. Anh sống nội tâm, nên là nếu mà lăng nhăng thì đã có người yêu rồi, đã có ấy rồi. Còn em trai muốn một người vợ thế nào nói cho bạn gái biết đi. Anh muốn một người vợ của gia đình, biết quan tâm, biết chăm sóc, là chủ giữa tinh thần của anh những lúc anh mệt mỏi. Dạ. Em còn gì hỏi anh nữa không? Em thấy anh sao? Anh cũng nói chung là nhẹ nhàng đó về tính cách. Còn em cảm thấy anh cũng là một người sống tình cảm đấy. Thì đến chương trình này thì anh cũng rất là
Tại vì ế quá và gia đình đều giục rồi mà lớn tuổi nữa rồi, anh rất là muốn lấy vợ. Anh khẳng định cái điều đó cho em. Và anh cái kế hoạch là anh sẽ lập nghiệp và sinh sống ở đấy chứ không có về quê. Tuy gốc là anh ở Nghệ An, quê Bắc Hồ á, nhưng mà hộ khẩu với ấy anh ở đấy hết rồi. Vâng. Thế thì anh ở quận mấy ạ? Anh ở quận 7 Nhà Bè. Quận 7 Nhà Bè. Ủa, xa thế rồi. Ngay đây luôn mà. Em thì tận gần sân bay, nhà em sát anh biết, sân bay. Anh biết. Dạ. Anh Gò Vấp thì anh cũng, tại vì anh ngày thì anh làm xưởng ở đóng tàu, cơ khí đóng tàu, còn buổi tối thì anh có chạy thêm Grab nữa. Nên anh biết cũng nhiều. Anh cũng đầy nghị lực nhỉ. Tại vì bố mẹ của khổ nên là mình phải cố gắng. Ai cũng có một cái áp lực trong cuộc sống mà. Em tuy vậy nhưng mà áp lực em cũng nhiều lắm. Em cũng khổ tâm nhiều, thành ra là em cứ phải gồng lên mạnh mẽ với cuộc đời này. Em mà khóc thì em cảm thấy xấu hổ. Tại vì xưa giờ em con đầu cho nên là em lúc nào cũng phải gồng lên, vừa làm anh vừa làm chị. Dạ, cho anh hỏi em là người đâu? Em hả? Em sống Sài Gòn từ lúc học mẫu giáo đến giờ. Là gốc đấy đó hả? Còn gốc của em á, là gốc Hà Nội. Dạ. Nếu như là một người chồng thì em sẽ làm gì để chứng minh một người chồng tốt như thế nào đó, nói cho nhà gái người ta tin tưởng đi. Nếu mà sau này mình về với nhau á thì anh sẽ quan tâm em, anh sẽ săn sóc em, anh yêu thương em đến suốt đời. Rồi, cảm động. Hỏi xem khoảng bao lâu thì em có thể kết hôn được? Nếu như mà mình đến được với nhau á thì theo em thấy thì bao lâu, anh thì anh càng nhanh càng tốt á. Nếu mà đến được với nhau á, thì em nghĩ là chắc 6 tháng đến 1 năm thì có cơ hội để tìm hiểu nhau kỹ hơn. Có một cái khoảng thời gian tìm hiểu ha. Dạ. Chứ em không muốn cái gì vội vàng đến rồi nó cũng vội vàng đi, em không thích điều đấy. 6 tháng là cũng có khoảng thời gian là dạ. đủ dài và đủ dài để không có ngắn nữa đâu. Vâng, để đến một cái kết như thế nào đó thì là do em và anh. Rồi còn cô gái nè, ngoài thời gian mình đi thu tiền nhà trọ thì mình có thể làm được những cái điều gì để mình chứng minh mình là một người vợ chăm lo cho gia đình? Trước đây thì em cũng từng làm chủ quán. quán Cũng mệt lắm đó. Thì em cũng nấu ăn. Nói chung là về nữ công gia chánh này, rồi nói chung là nấu ăn. Rồi em thì có sở thích là đam mê xe, thì em cũng hay tham gia các hội nhóm xe. Xe mô tô. Em thì bây giờ sau tai nạn á thì em chỉ nhẹ nhàng đi SH thôi và tham gia vào hội xe. Còn trước đây thì em cũng đam mê mô tô lắm, nhưng mà sau em bị xe đụng á, nát chân với một nửa người em là nát hết rồi. Thì từ đó là em dẹp luôn đam mê. Và cá tính ghê chưa? Thì lúc nãy em nhìn em nói là cá tính mà, em thấy cá tính anh có suy nghĩ thế nào về người con gái xăm hình? Anh thì anh đó là nghệ thuật, chấm không có sao đâu. Ví dụ như anh thấy cái nhuộm tóc này cùng mấy này bây giờ đâu phải ngày xưa nữa đâu, rồi sắm môi hay là kẻ mày gì cũng đâu phải ngày xưa nữa. Không phải lạc hậu ngày xưa nữa. Nãy em nghe nói là anh không thích con gái để tóc vàng mà. Hồi nãy thôi, còn hồi nãy thôi, giờ mở rào là người ta thay đổi liền. Cuộc đời nó thay đổi nhanh lắm. Bây giờ nè, tiến tới em nắm tay bạn gái đi đó, rồi em nói em ví dụ lấy nhau rồi em thích con trai con gái, thích xanh liền thế nào đó, bước tới quan điểm về con trai con gái trong gia đình nắm tay em, nhìn thẳng vào, nắm hai tay đó, nhìn thẳng con gái đi. Em cao mét mấy? Em cao 1m65 á. Cao hơn anh. Dạ. Đó, khi lấy nhau rồi thì cái đó đâu có sao đâu. Khi lấy nhau rồi thì em có nghĩ vấn đề nào quan trọng không? Dạ. Em có nghĩ vấn đề nào quan trọng lắm không? Vấn đề đó là vấn đề gì anh? Vấn đề cao thấp chứ. Không, nó bình thường mà. Bây giờ sữa của nước ngoài cũng nhiều. Thì
Nếu mà có baby thì cho nó uống sữa thì nó cũng đủ cao thôi. Như em nếu mà về với nhau em muốn mấy người con? Em hả? Đẻ được hết trứng thì em đẻ thôi. Khoảng ba người. Như anh thấy khoảng 3 người là 2 gái 1 trai thì đẹp. Nhưng mà lỡ mà không phải là được như vậy thì toàn gái thì sao? Cũng đẹp, 3 người là đẹp rồi. Ồ vậy hả? 3 con vịt rồi kêu quạc quạc hả? Em thích con gái đâu trước không? Em thì thích con trai thôi. Vậy hả? Anh thích con gái đâu trước? Vậy ạ. Con gái đâu trước, chăm lo cho mẹ đỡ khổ. Bây giờ thí dụ đặt trường hợp là 2 người tiến xa hơn đó, thì mình sống ở đâu, mình làm gì, thì cũng đặt ra phương hướng cho bạn gái biết đi em trai. Em thì em mấy năm gần đây em có... Em nói với bạn gái kìa. Anh thì anh có tích góp được cũng không nhiều lắm đâu, nhưng cũng chưa đủ được mua nhà được đâu, nhưng mà một ít rồi, cứ khoảng 3 năm nữa là anh sẽ có đủ mua được một căn nhà nhỏ nhỏ. Vâng. Nếu mà em... Căn nhà đó thì ở quận mấy hả anh? Căn nhà nhỏ nhỏ thì khoảng ở quanh Nhà Bè mới mua nổi, chứ quận Nhất, quận 7 thì chịu. Dạ. Thì cũng đâu cần đâu. Nếu mà anh thích thì em có dãy trọ ở Bình Dương. Còn không thì ở Gò Vấp, hoặc bên quận 9 em cũng có mà. Nhà không quan trọng với em nữa rồi. Chúng ta sẽ ở phòng trọ thôi. Vâng, hiện thời em cũng ở một căn phòng nhỏ để em quản lý bao quát được hết. Anh về anh quản lý phụ em luôn cũng được. Chỉ thì, quan trọng là anh muốn đẻ hết trứng thôi. Anh có lời muốn nói thế này. Đến đây là mình cũng là một cái duyên, còn phần là do mình tự tạo ra. Dạ. Nên là em hãy bấm nút nhé. Em dạ. hát một Ok bài tặng anh. bạn gái đi. Hát một bài tặng bạn gái cho không khí vui vẻ nè. Và đến đây thì đứng đi Nguyên, đứng nắm tay đi. anh muốn hát cho em một bài em có về xứ Nghệ về quê không? Bắc ấy. Anh muốn giới thiệu em về quê Bắc Hồ á. Anh muốn hát bài Neo đậu bến quê. Câu đò đưa thầm gọi tôi ghé về tuổi thơ, vầng trăng non ngơ ngác theo tôi đi chân trần. Cây đến thì trổ hoa, chuyến đò đầy rơi bến. Em hát rằng đến duyên em lấy chồng năm ấy. Dạ xin hết ạ. Trời ơi, sao mà cái giọng hát Chào anh. Còn tay sao chưa gì buông tay ra rồi? Em run quá anh ơi. Run cái gì đứng em đây? Run quá trời run. Run thì run chứ. Làm sao cho nó hết run thì thôi. Đứng đây em nhìn thẳng mặt bạn gái, bắt đầu nghe bạn gái hát nè. Em hát dở lắm anh. Làm gì đó, nói gì đó, đọc thơ múa hay là cái gì đó. Kể chuyện. Em đọc vậy thì ở đây thì em có thể ứng khẩu thành thơ. Hôm nay gặp nhau ở đây trong chương trình này, tuy chúng ta là người lạ, nhưng hy vọng rằng anh hãy cho em một mái ấm để chúng ta có một ngôi nhà và những đứa trẻ trong mơ. Anh đồng ý. Anh đồng ý. Thơ cũng lạ quá ha. Là đọc thơ chưa? Tự ứng khẩu thành Đọc thơ. rồi đó. Cái đó là thơ hả? Thơ đó. Thơ đời mới. Thơ giờ nó lạ lắm. Tại em mềm quá. Tại em run quá nên Cảm giác bây giờ cảm giác của em trai thế nào nói cho em gái biết. Em run quá trời anh ơi. Nói đi nói. Hiện nay người anh thế nào nói đi. Em run quá. Em hồi hộp, tim đập thình thịch. Em thấy người đối diện của em như thế nào? Ấm áp, tay ấm lắm. Không, tay em đang lạnh, đầu ngón tay lạnh ngắt rồi anh. Thấy gương mặt của bạn gái thế nào? Xinh, dễ thương. Hả? Xinh, dễ thương. Hấp dẫn không? Thấy mái tóc đẹp không? Hả? Đẹp anh. Sao nãy em nói không thích? Mới đầu, chưa thấy mặt. Vậy thì rút kinh nghiệm. Khi thấy mặt rồi mình mới nói cái gì hết nha, đừng nói trước hết nha. Đúng rồi. Thôi được rồi, về chỗ đi nào. Một chút mình giao lưu cảm xúc đó mà. Bây giờ thì chúng ta để tay mình nút bấm đi. Bên tay trái nè. Đây ạ.
Một chàng trai rất là chân thành, thật thà, chất phác. Một cô gái bản lĩnh. Một cô gái cũng nhiều ấn tượng và năng động đó. Thật ra thì giống như em gái này nói đúng, ở hai người nó không có nhiều cái hợp với nhau, mỗi người một cách, mỗi người một kiểu. Nhưng nghĩ rằng trong cuộc sống này không có gì hoàn hảo cả, nhưng mảnh ghép không hợp với nhau, họ ghép lại với nhau mới đúng. Còn nếu như hai người cùng một cái gọi là tính nhau thì khác lắm. Còn bây giờ thì mình đưa ra quyết định đi. Anh nghĩ rằng là mình phải trung thực với con tim của mình nha. Thích thì mình bấm, mình thấy không hợp với mình thì không cần bấm để mất thời gian lẫn nhau. Mình không bấm vì điều gì hết, mà mình bấm cho chính mình nha các bạn. Bấm thì phải có trách nhiệm với nút bấm đó. Bấm để chúng ta mở lòng, để chúng ta cho nhau cơ hội. Còn nếu như mà mình thấy không có rung động cái gì thì cũng không cần bấm đâu, không cần cho nhau cơ hội, mất thời gian. Anh chỉ chia sẻ như vậy thôi. Và bây giờ chúng ta nhắm mắt lại, kiểm tra một lần nữa xem đây có phải là một nửa mảnh ghép của mình hay không. Kiểm tra cho kỹ nha các bạn. Hai anh chị sẽ đưa ra quyết định sau 3 tiếng đếm của Ngọc Lan. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi, chúc mừng. Anh bấm rất nhanh, ở số thứ 2 thôi là anh đã bấm rồi. Chúc mừng hai bạn. Chính thức các bạn đã hẹn hò với nhau. Đó. Thấy người ta chân thành chưa? Thật ra nha, anh nói em gái nè, nên cho anh ấy cơ hội đi, anh ấy sẽ chứng minh được điều đó. Hoàn cảnh như thế nhưng mà anh ấy rất là mạnh mẽ. Đừng có gọi là nghĩ rằng là những cái người mà khó khăn là người ta chùn bước đâu. Càng khó khăn người ta càng mạnh mẽ. Anh thấy rằng anh ấy sẽ đủ để chăm sóc em, đủ để có thể làm bờ vai cho em tựa vào, đủ thì có thể hỗ trợ em rất nhiều điều trong cuộc sống. Những cái gì mà những thời gian qua em đã mất đi. Cảm xúc em gái thế nào? Trước khi lên sân khấu em rất run và hồi hộp, nhưng giờ thì em đỡ hơn. Thật ra đây Lan tin là đây sẽ là một bến đỗ bình yên cho bạn. Bạn sẽ tìm được những giây phút bình yên, thoải mái nhất cho cái cuộc sống của mình là ở đây nè. Không ở đâu xa cả. Những hạnh phúc rất đơn giản, nó ở rất gần với chúng ta. Người đang nắm tay chúng ta đó. Mặc dù trước mắt cũng còn khó khăn đó, nhưng nghĩ rằng là nếu những cái nắm tay thật chặt như thế, nó sẽ giúp chúng ta vượt qua. Một nụ hôn đầu tiên cho ngày gặp mặt nào. Anh xin phép. Anh vén tóc hôn lên má ra ngoài nhẹ nhàng. Vậy được Hải Linh. Đó, vén tóc lại nhẹ nhàng, hôn sâu thật sâu vào, hít hết hơi luôn. Nè anh gái thấy không, họ nắm tay nhau chặt chưa? Thật ra nếu như họ không có rung động thì cái nắm tay nó khác lắm. Cái nắm tay rất là chặt và tôi thích cái nắm tay thế này. Thật lắm đó. Anh nghĩ rằng ngày hôm nay em phải chúc mừng anh trai của em. Nhìn em gái thôi chúng ta hiểu rằng cái tình cảm của anh em như thế nào. Và đây là những con người rất là tình cảm, dạt dào yêu thương luôn ha. Chúc cho mọi điều tốt lành nha. Quan trọng hay không là do em gái đó. Anh nghĩ rằng là anh này sẽ làm được tất cả mọi điều mong muốn. Chúc mừng hai em. Chúc em hạnh phúc nha. Dạ, cảm ơn anh, cảm ơn chú Vinh ạ. Chị trước hả? Đây. Để con trước hả? Dạ. Đây là bộ son da thép Vinakill gửi tặng cho bạn gái. Đây là nước rửa chén của anh Quyền Linh. Quậy đem ra bán. Quậy nước rửa chén, nước lau sàn, nước giặt xả. Lời dữ lắm lời. Hôm nay ế lỗ quá. Đây là Hura bánh bông lan làm từ trứng của thương hiệu BBK sẽ được gửi tặng cho hai anh chị. Đây là lò nướng Toshiba. Rồi. Đây là cặp đôi mũ bảo hiểm của thương hiệu Royal dành tặng cho hai anh chị. Chúng ta sẽ đi chơi với nhau, đi phượt với nhau với sự bảo vệ sức khỏe của Royal. Hãy hàn gắn tất cả vết thương của cô gái. Hãy làm cho cô ấy hạnh phúc và hãy chở với nhau chúng ta đi khắp cùng trời cuối đất nha.
Rồi chúc hai em hạnh phúc, thiệt là hạnh phúc luôn. Dạ cảm ơn chương trình, cảm ơn anh Quỳnh Linh. Rồi anh tin rằng em làm được nha. Nào hãy đưa nhau đi tất cả những nơi nào mình muốn. Ai